Wow, quý vị, đang còn rất nóng nhé. Muốn nhìn hấp dẫn không? Ngon luôn. Ngon hơn nhà hàng ấy. Đây là mẹ vợ của Duy. Duy với lại bố vợ Duy vừa đi ăn phở gà rồi. Bây giờ Duy sẽ đi chợ cùng mẹ. Mến chào quý vị và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đến với xã Phấn Mễ, huyện Phú Lương, thành phố Thái Nguyên. Đây là mẹ vợ của Duy. Duy với lại bố vợ Duy vừa đi ăn phở gà rồi. Bây giờ Duy sẽ đi chợ cùng mẹ, mua nguyên liệu chế biến để làm một món ăn, đó là món cá chép hấp bia. Mời quý vị và các bạn cùng Duy với lại mẹ đi chợ nhé. Mẹ ơi, chợ này buổi sáng họ họp từ mấy giờ đến mấy giờ mẹ? Nó cũng họp đến 10 giờ. Ngày nào cũng như ngày nào. Chợ này là chợ chè đúng không? Chợ chè Phấn Mễ. Vâng. Cá này hôm nào cô này cô chở làm cá sạch thì cô bán cho mẹ. Đâu Mây ơi. Mây ơi, lấy cho chị con cá đi. Mình về nhà mình làm chứ. Chắc bảo cô có làm luôn nhỉ? Hả? Em vẫn thích ăn con dài thôi. Thôi lấy con này thôi. Vâng thưa quý vị, thế là tất cả các nguyên liệu của Duy đã đủ rồi. Bây giờ chỉ về để chế biến thôi. Mời quý vị và các bạn cùng Duy với gia đình bắt đầu về để chế biến nhé. Mời quý vị, đây là cái công đoạn chuẩn bị đầu tiên khi mổ cá. Để món này ngon, đầu tiên đó là cá phải tươi. Tươi là chắc chắn rồi. Thứ hai nữa là chúng ta chọn được con cá đực nhé. Thứ ba nữa là cá ở sông thì là tốt. Cá này Duy nghĩ là cũng nuôi thôi, nhưng mà nó sống ở cái môi trường tự nhiên, giống như là ao hồ to đấy quý vị. Đấy, và cái thân trên này này, nó bầu to từ đầu đến cuối, rất là giống nhau. Giờ Duy sẽ làm sạch cá nhé. Cá thì mình sẽ moi, bỏ mang đi quý vị nhé. Con cá vừa mổ xong rất là nhớt. Bây giờ Duy sẽ làm hết cái nhớt này đi, cũng như là đánh hết cái mùi tanh của cá này. Công đoạn này rất là quan trọng. Đầu tiên chúng ta sẽ lấy muối biển nhé. Muối biển thì hạt to, nó sát vào cá thì nó sẽ làm sạch cá. Và trong con cá này quý vị này, nếu mà nó có cái màu đen đen này, chúng ta cũng cho sạch nó đi. Cá chép thì gần như là ít. Ta rửa sạch tiếp vỏ cá ở trong đây đi. Để vị cái công đoạn mà đánh hết mùi tanh của cá này, đó là sát chanh. Sát chanh thì chúng ta sát bên trong, bên ngoài cá. Công đoạn chuẩn bị món cá chép hấp bia. Nguyên liệu đầu tiên đó là cá chép rồi, 2 cân, 60.000 một cân. Rất tươi và ngon. Nguyên liệu chúng ta có đó là thì là này, hành cây này, sả này, cà chua này, nghệ này, gừng này, hành khô này, ớt này, chanh này. Mời quý vị và bạn cùng Duy chúng ta bắt đầu nhé. Bây giờ Duy sẽ chuẩn bị Duy ướp nhé. Trước khi ướp, giờ Duy sẽ cắt cá, những cái đường nhỏ trên thân con cá này để cho nó ngấm hương vị. Chúng ta cắt miếng nhỏ thôi, không nên cắt miếng to quá. Khi chín quá nó sẽ bã thịt cá này. Bây giờ Duy sẽ lấy gừng này, hành khô này, nghệ này. Nghệ mục đích để cho màu cá nó đẹp. Ớt này, xả khoảng 5 củ và rau thì là để Duy chế biến nhé. Xả chúng ta đập nát nhé. Sau đó Duy sẽ lấy chày Duy giã. Mình chỉ lấy phần gốc thôi. Phần ngọn mình sẽ để tí mình rải phía dưới con cá. Nghệ quý vị nhé, mình chỉ cần ít thôi để tạo màu thôi. Rồi sau đó mình sẽ giã. Quý vị nào không có chày chúng ta có thể xay bằng máy sinh tố, miễn là các nguyên liệu này nó trộn vào với nhau.
Rồi thưa quý vị, khi mọi thứ đã hòa quyện với nhau rồi, Duy sẽ cho các gia vị vào. Đầu tiên, một thìa hạt nêm quý vị nhé. Nửa thìa muối. Một thìa đường. Một thìa mắm. Và chút hạt tiêu. Sau đó mình trộn hỗn hợp đều lên quý vị nhé. Ok. Một quý vị, bây giờ Duy sẽ ướp cá. Con cá này của Duy thì nó to quá. Tí mình sẽ hấp vào cái nồi này thì như thế này thì không ổn, cho nên là Duy sẽ bỏ cái đầu này đi. Đầu trôi môi mè mà là hơi phí đấy. Bây giờ Duy sẽ ướp quý vị nhé. Khi ướp cá thì chúng ta lưu ý là để cho cá nó ráo hết nước đi nhé. Mình sẽ thấm cá từ trong ra ngoài. Cái nguyên liệu ướp này thì chúng ta lấy một lửa để ướp cá nhé. Thì chúng ta sẽ để lại để chúng ta nhồi vào con cá sau. Công đoạn ướp này cũng rất là quan trọng quý vị nhé. Ướp này chúng ta sẽ để trong vòng 30 phút. Sau đó chúng ta sẽ làm cái công đoạn tiếp theo. Cà chua Duy sẽ cắt miếng cong và mình sẽ cho vào cá trong cái giai đoạn cuối cùng. Sả thì mình cần 3 củ nữa thôi để tí mình nhồi vào trong con cá. Phần nhồi vào trong cá thì chúng ta để dài. Chúng ta ướm kiểu gì mà nó vừa bụng con cá. Phần củ sả còn lại thì tí Duy sẽ rải phía dưới. Phần gốc hành Duy sẽ cắt dài đi một tí để tí Duy ướp ở bên trong bụng của cá. Phần này mình cắt dài khoảng 1 phân. Phần thì là này cũng thế quý vị nhé. Duy cũng sẽ để phần dài này để Duy ướp trong bụng cá. Và Duy cũng cắt khoảng 1 phân để tí Duy cho lên cá này. Phần này Duy sẽ thái rất là nhỏ để tí mình làm nước chấm cá. Bây giờ Duy sẽ làm nước chấm thần thánh của cái món cá này nhé. Món cá này ăn kèm với lại bánh đa nem, với lại bún, rồi rau thơm nữa. Tuyệt vời. Cái món đó là chúng ta có thể là tự chế thêm. Bây giờ Duy sẽ băm tỏi ra để làm nước chấm nhé. Vâng thưa quý vị, Duy có một bát nước sôi để nguội nhé. Chúng ta cho khoảng 2 thìa nước sôi để nguội. Duy cho thìa đường vào đây, 2 thìa nước mắm. Mình trộn đều lên để cho cái lượng đường ở đây nó tan hết ra. Sau đó chúng ta có nửa quả chanh. Chúng ta cho nguyên liệu tỏi, ớt với lại gừng vào. Sau đó mình sẽ rải thì là lên. Đó, thế là chúng ta đã có nước chấm thần thánh rồi. Rất đơn giản đúng quý vị, rất thơm, ngon. Bây giờ Duy sẽ ướp bên trong con cá quý vị nhé. Bây giờ Duy sẽ trộn cái nguyên liệu còn lại vào trong đây. Bóp để cho nó thấm đều gia vị. Sau đó mình sẽ nhồi bên trong con cá. Bây giờ Duy sẽ cho vào son. Bình thường thì có vỉ hấp quý vị nhé. Về quê thì không có vỉ hấp. Duy sẽ rải một chút xả ở dưới đây, tạo cái khe hở để tí nhiệt nó chín đều. Sẽ đặt cá cho lên đây. Cá nó Duy to thì phải cho 2 lon bia quý vị ạ. Bia chúng ta cho phía dưới này thôi. Sau đó khi bia sôi chúng ta để nhỏ lửa khoảng tầm 40 phút là chín. Quý vị ở những vùng cao chắc là rất là quen thuộc rồi. Nhưng mà ở thành phố hoặc là những cái vùng miền khác thì không biết. Cái máy này gọi là máy sao chè. Nhà bà ngoại, nhà Duy buôn chè. Ở đây kinh tế của bà con chủ yếu là làm về chè, chè uống đấy, chè xanh Thái Nguyên đấy quý vị. Sau 40 phút giờ Duy sẽ cho cà chua lên đây, ít rau thì là với hành tươi. Rồi sau đó Duy sẽ thổi tầm 3 phút nữa là xong. Thưa quý vị, sản phẩm của chúng ta
đã xong. Bây giờ chúng ta ăn thôi. Wow, mời quý vị, đang còn rất nóng nhá. Muốn nhìn hấp dẫn không? Tuyệt vời luôn. Tuyệt vời. Ô đây nghe không? Nhanh. Ui giời. Nào. Ui giời. Lên đi. Ui giời. Như ngồi đây bà Như ơi. Đây à? Không, cho mọi người bà. Thế ra đây ngồi bà. Trời bắt đầu nóng rồi đấy. Thì phải bơi được rồi đấy. Ừ. Con bỏ chia bát đều ra con. Bố, ông, mẹ. Phát gì đâu? Chưa, thiếu bánh đa. Mẹ ơi, lấy thêm một bát nữa mẹ. Con mời ông, con mời bà ăn cơm. Mời bố, mời mẹ, mời Nhi ăn cơm. Con mời ông bà đi. Nhi kìa. Con mời bố mẹ nhá, ăn cơm. Mời em ăn cơm, mời hai con ăn cơm. Duy mời quý vị ăn cơm nhé. Tập trung vào thức bữa cá lấu. Cá hấp bia. Cả hấp bia. Dạ. Thế nào con có ngửi thấy mùi bia? Ừ, bia nó bốc lên rất là thơm luôn. Mình khởi động gì trước bố nhỉ? Ăn trước hay là Ăn trước đi. Uống chén rượu. Vâng, chúc bố sức khỏe nhé. Mẹ uống rượu không? Không, mẹ không muốn. Ăn đây. Con ăn này. Mời quý vị. Đi trong bố trên à? Bố nhìn à? Tuyệt vời. Dạ. Rồi. Quay tí Đây con cuốn cho bố kiểu ăn kiểu này nhé. Giống như hàng ấy. Còn bình thường là mình ăn đơn giản. Dứa đấy là để ăn trắng miệng. Tài rắn lắm. Đây, mình sẽ cho ít xà lách. Cho dứa này. Chuối xanh này, cà rốt này. Ít rau thơm. Con ăn nem không? Vâng, cho À, thịt cá. Nhi cầm cái nem Nhi ăn đi. Cà chua nhìn này nhưng mà chín tái rồi quý vị ạ. Đây bố này, nhìn này. Nó rất là chắc luôn nhé. Cá to này thì không sợ có xương. Cuốn với bún này. Con mời bố. Đây, bố chấm cái này. Dạ. Thôi mời cả nhà đi. Dạ vâng. Nem ngon lắm. Như nhỉ? Em cuốn cái cho mẹ. Dễ ăn đúng không? Thịt nó rất là chắc, mềm, thơm. Cho tí bún này nữa này. Cuốn bún. Thôi, mình uống rượu thì không cần bún. Con ăn đâu? Đây quý vị nhìn này, thịt cá rất là chắc, thơm và khô nhá. Ngon lắm. Nha, con ăn nem á. Thế bà lấy hẳn cho con cái nem con ăn. Da này cũng không hề tanh quý vị nhá. Con làm rất sạch luôn. Đây. Tính hôm qua đông đấy mà con làm bảo mẹ mày mua làm thì ngon. Vâng. Phải không? Con này nhà mình ăn hơi nhiều. Con này nó các dì, các Nhà em chuyên ở nhà này. nữa thì ăn đủ. Con này nhiều. Với quý vị hôm nay là ngày thứ hai, cho nên là nhà Duy không đầy đủ. Ông bà ngoại thì sinh được 4 người con. Khi mà trưởng thành hết rồi thì ở nhà chỉ có 2 ông bà với nhau thôi. Rất là buồn. Cho nên là gia đình Duy quy định là 1 tháng về nội một lần, về ngoại một lần. Thực ra ở nhà thì ông bà không thiếu cái gì đúng không bà? Ông vâng. Thiếu các con là các cháu. Thiếu các con các cháu. Và giờ mỗi một lần các con các cháu về trên này là Tết rồi. Đấy. Gì cũng có, chỉ thiếu chúng nó. Cái anh đó cái gì cũng có, chúng nó không đầy. Đấy nên quý vị biết đấy, dù là sinh con trai hay con gái khi trưởng thành ra ấy cũng vỗ cánh gọi là bay đi hết. Như này cho dứa vào ngon hơn, ngon thơm. Vâng. Đấy gọi là cuộc sống mà. Vâng. Cho Rồi bố. cho ăn ít thôi con để đấy bà làm. Con ăn được á. Bố ơi, Cảm ơn bố. bố, con mới ăn được vài miếng cáo, bụng con to no luôn rồi. No rồi à? Con mà ăn miếng nữa là người nó lại lớn hơn đấy, cao hơn đấy. Rồi con cứ ăn thế thôi. Béo hơn chứ bố. Có bún. Nước chấm Duy tự làm được vậy ạ? Chấm ngon, nói Dạ. chung là làm
Còn bữa ăn chan cơ. Ăn chan uống nước này luôn. Không có bơ nước canh đâu con, chỉ ăn chấm với Ăn thêm bún nữa thì chả khác gì nhà hàng rồi ạ. Ngon hơn nhà hàng. Dạ. Ngon hơn nhà hàng ấy. Vâng, ngon hơn mẹ, bởi vì cái gì cũng tươi. Mẹ không biết lại cá của mình là cũng lại ngon nữa. Chuẩn. Vậy làm cho con được một cái. Vâng. Vâng, thưa quý vị, Duy rất là vui khi về với gia đình. Hy vọng cái video này ấy, thì làm cho quý vị và bạn gợi nhớ cũng như là mình bỏ một chút thời gian để làm cho gia đình mình ăn. Quan trọng là cái sự quây quần. Bây giờ Duy với lại gia đình sẽ tập trung vào ăn uống để trò chuyện cũng như là ăn cho nó tự nhiên hơn, cũng như là cái em mới ăn nhé. Hẹn gặp lại quý vị trong những trải nghiệm sắp tới, những cái món ăn tới. Quý vị nhớ chia sẻ video cũng như hãy nhấn like video để nhiều người biết đến hơn. Đừng quên like trang Facebook Hà Nội Phố, Duy để trong phần mô tả cũng như trong bình luận của video để đón xem những video mới nhất. Xin chào quý vị.